Nè tôi nói anh em nghe nè anh em, lúc đầu đó hổ báo lắm, cháu trồn lắm, hiểu không, dữ dằn lắm. Rồi anh em thấy biết gì anh em nè, xuống dưới lên xe ngồi công an dưới lấy lời khai mặt mày nó thiệt với anh em mà, nhất là nhỏ vàng á, nhỏ đầu vàng. Rồi tôi nói thiệt với anh em mà, nó khóc hai con mắt chùm nhem, nó sợ gây rối mất trật tự. Nó nói thiệt với anh em mà, xong á rồi chồng kia đi năn nỉ, nó anh em nghe năn nỉ năn nốt rồi xong rồi thề thốt, có không, khóc như nó thiệt với anh em, khóc như cha mới chết.